Việt Nguyễn mến chào cô chú cùng anh chị em. Hôm nay mình chia sẻ những công dụng và lợi ích của cây hương thảo mang đến cho chúng ta trong cuộc sống hàng ngày, cũng như cách chăm sóc cây hương thảo để nó phát triển và tươi tốt. Cô chú anh chị em mình sẽ rất là ngạc nhiên khi cái lợi ích từ cây hương thảo này nó mang đến cho chúng ta. Nếu cô chú anh chị em mình thấy thích thì cùng Việt Nguyễn thực hiện những lợi ích từ cây hương thảo. Hôm nay mình sẽ chia sẻ 3 công dụng từ cây hương thảo. Hương thơm của cây hương thảo nó sẽ giúp cho mình xua đuổi muỗi và côn trùng rất là hiệu quả. Cũng rất là nhiều bài viết nói về cây hương thảo trong phong thủy. Nếu anh chị em mình trồng một cây hương thảo trước hiên nhà, nó sẽ giúp xua tan những vận khí không tốt và nó sẽ mang đến những vận khí tốt lành cho gia đình. Khi mình sử dụng, mình sẽ lấy những cái nhánh nó già, còn những cái nhánh non thì mình chừa lại để nó sẽ tiếp tục phát triển lớn hơn. Trong cái quá trình mình trồng cây hương thảo thì khoảng 10 ngày hoặc là nửa tháng, anh chị em mình sẽ xới cái phần đất xung quanh lên. Khi đất nó tơi xốp thì cái cây nó sẽ phát triển nhanh hơn. Có nhiều bạn hỏi Việt Nguyễn là sao trồng cây hương thảo chỉ một thời gian thôi là nó chết. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cách mình chăm sóc cây hương thảo. Mình càng để lâu thì cái cây càng phát triển mạnh hơn. Để giúp cho cái bộ rễ của cây hương thảo nó phát triển mạnh mẽ, mình sẽ sử dụng bột ngọt để bón vào. Cứ khoảng 10 ngày hoặc là nửa tháng, mình sẽ bón 1 muỗng cà phê bột ngọt. Anh chị em mình lưu ý là bột ngọt mình không bao giờ bón trực tiếp vô gốc nha, mà mình phải pha với nước. Việc mình pha với nước như vậy, khi mình tưới vô thì cái gốc của cây hương thảo nó sẽ hấp thụ cái bột ngọt rất là nhanh. Cây hương thảo nó không có chịu nước quá nhiều, nên mỗi lần tưới mình tưới vừa chừng thôi, mình không tưới quá nhiều nước. Và cái chậu mình phải để cho cái nước thông thoáng, nó không có bị ứ lại. Và tiếp theo, 10 ngày đến 15 ngày, mình sẽ xịt cái phân bón lá một lần. Phân bón lá hiệu Đầu Trâu 20, 20 và 20. Liều lượng mình xịt cái phân bón lá này bao nhiêu, anh chị em mình sẽ xem cái mặt sau và cái bảng hướng dẫn họ chỉ rất là rõ ràng. Như mình vừa bón cái bột ngọt vô trong cái phần gốc của cây hương thảo thì mình chờ có khoảng 5 ngày sau, mình sẽ xịt cái phân bón lá. Việc mình cách xa cái bón phân như vậy để cái cây nó đủ thời gian nó hấp thụ dinh dưỡng. Và sau khi mình xịt cái phân bón lá rồi thì cũng chừng 5 ngày sau mình sẽ sử dụng cái phân hữu cơ. Mỗi một chậu như vậy mình cũng cho vô chừng 10 viên phân hữu cơ này thôi. Tất cả các cái loại phân này anh chị em mình có thể ra ngoài cái tiệm cây kiểng họ bán rất là nhiều. Và có một điều đặc biệt lưu ý là khi mình ở xứ nóng thì anh chị em mình không nên để cây hương thảo này trực tiếp ở ngoài ánh nắng nha. Mình có thể đặt vị trí cây hương thảo ở cửa sổ hoặc là những cái ban công Mỗi ngày cái ánh nắng trực tiếp nó rọi vào ít thôi thì cái cây hương thảo của mình chắc chắn là nó sẽ sống rất là lâu. Bây giờ mình sẽ thực hiện những công dụng của cây hương thảo và lợi ích của cây hương thảo mang đến cho gia đình. Nếu như ở nhà mình có một cái túi vải thì mình sử dụng túi vải. Nếu không có thì mình sẽ sử dụng một cái khẩu trang. Mình sẽ cắt bỏ một phần bên trên của cái khẩu trang. Và sau đó những cái sợi dây nè mình cũng cắt luôn. Dây thì mình chừa lại để một lát nữa mình cột. Mình sẽ lộn cái khẩu trang lại. Và bây giờ nó đã thành một cái túi rồi. Mình sẽ sử dụng một ít lá hương thảo tươi, hoặc là anh chị em mình có thể thu hoạch cái lá hương thảo này xong mình phơi khô luôn. Còn nếu mình chưa phơi khô thì mình sử dụng cái lá tươi cũng được. Mình cắt một ít cái lá tươi. Nếu mà mình trồng cái lá hương thảo nhiều thì mình phơi mình để dành, mình dùng từ từ. Bây giờ mình sẽ cho cái lá hương thảo mình cắt rồi mình cho vô cái túi này. Anh chị mình có thể treo ở trong phòng hoặc là những cái cửa sổ. Cái hương thơm của cái hương thảo này nó rất là nhẹ nhàng và quyến rũ. Mình có thể treo trong phòng ngủ, nó giúp mình một cái giấc ngủ sâu. Nó sẽ xua tan đi tất cả mệt mỏi và căng thẳng.
Và bây giờ đến công dụng thứ hai. Công dụng thứ hai của cái lá hương thảo này, nó sẽ xua đuổi muỗi và côn trùng rất là hiệu quả nha. Mình cũng nên cắt cái nhánh hương thảo ra thành những cái khúc nhỏ để nó tăng cái hiệu quả cao hơn. Tiếp theo, mình sẽ sử dụng 2 củ hành tím. Anh chị em mình có thể dùng hành tây hoặc là hành tím đều được. Cái con gián á, nó rất là sợ hành tím và hành tây. Khi anh chị em mình sử dụng thêm hành tím và hành tây này nè, việc đuổi gián rất là hiệu quả. Nên mình sẽ cắt nhỏ cái phần hành tím này ra luôn. Bây giờ mình sẽ sử dụng một cái miếng vải mùng. Nếu mà mình không có vải mùng á, thì mình sử dụng cái túi vải cũng đều được. Cho hành tím vô. Tiếp theo cho cái lá hương thảo vô luôn. Tiếp theo mình sẽ sử dụng một ít bông gòn. Mình cho vô chính giữa của cái lá hương thảo và hành tím luôn. Ở đây mình sử dụng cái tinh dầu hương thảo. Cái tinh dầu hương thảo này Việt Nguyễn tự chưng cất ở nhà luôn. Nếu cô chú anh chị mình quan tâm thì mình sẽ làm một cái video về cái tinh dầu hương thảo này. Mình làm tại nhà rất là đơn giản. Mở nắp ra thôi mà nó quá trời thơm luôn. Mà cái mùi thơm của hương thảo á, nó nhẹ nhàng và nó rất là quyến rũ. Nếu mà mình không có cái tinh dầu hương thảo á, thì anh chị em mình sẽ sử dụng cái dầu gió xanh. Việc mình cho thêm dầu gió xanh vô á, đuổi muỗi rất là hiệu quả nha. Còn ở đây mình có tinh dầu hương thảo thì mình sẽ sử dụng tinh dầu hương thảo. Anh chị em mình cho vô đây khoảng nửa muỗng cà phê tinh dầu hương thảo. Mình chế nó vô trong cái bông gòn á, thì cái bông gòn nó sẽ hút cái tinh dầu và nó cứ từ từ tan ra. Giờ mình sẽ cột cái miếng vải mùng lại. Mình sẽ đặt cái gói hương thảo này ở vị trí cửa sổ, nơi mà có nhiều muỗi á, hoặc là chỗ nào có gián nhiều á. Anh chị em mình treo nó lên là gián và muỗi á, nó sẽ bỏ nó chạy tránh xa luôn á. Mà ngược lại, cái không gian của gia đình mình nó sẽ nhẹ nhàng và thanh tao, có một cái mùi hương thơm của cây hương thảo. Anh chị em mình có thể treo vào những cái vị trí nào mà muỗi và gián nhiều á, lập tức là nó bỏ nó chạy hết luôn. Và bây giờ đến công dụng thứ ba. Mình cũng lấy một miếng vải mùng. Tiếp theo, anh chị em mình cũng cần cắt cái cây hương thảo ra từng cái khúc nhỏ như vậy luôn. Mình cắt nhỏ ra như vậy để lát nữa mình vò cái lá hương thảo á, cho nó dễ. Giờ mình túm cái miếng vải lại, mình sẽ vò mạnh cái lá hương thảo. Mình vò mạnh vậy để cái tinh dầu hương thảo á, nó sẽ được bung ra. Với cái cách này, mình sẽ làm cái nước lau sàn từ cây hương thảo. Mình lau cái không gian nhà rất là thơm tho. Mà mình còn có thể đuổi gián và kiến nữa chứ, nó sẽ không có ở trong gia đình mình. Mình vò lại cho cái tinh dầu hương thảo nó bung ra. Bây giờ mình sẽ cột chặt lại. Với cái gói hương thảo này, anh chị em mình có thể tái sử dụng lại 2-3 lần nữa cũng được nha. Giờ mình sẽ cho nước vô. Cái lượng nước cho bao nhiêu thì cũng tùy thích mình. Nhưng cái gói nó nhỏ vậy nè, anh chị em mình cho lượng nước chừng 3-4 lít thôi, đừng có nhiều quá. Giờ tiếp tục mình cho vô nước rồi, mình cũng vò thêm một lần nữa. Mình vò như vậy để cái tinh dầu nó bung ra, thì cái nước lau sàn của mình nó sẽ thơm. Khi mình lau sàn nhà, nó có một cái mùi hương thảo tự nhiên vậy nè, nó thơm lắm luôn. Để cái sàn nhà của mình sạch hơn á, mình có thể cho vô đây một ít nước rửa chén, một ít thôi, mình đừng có cho nhiều quá nha. Giờ mình sẽ khuấy cái phần nước rửa chén cho nó tan vào trong nước. Ngay lúc này, mình có thể dùng cái nước này để lau nhà hoặc là lau bàn ghế đều được. Nhưng mà để kiến, gián, côn trùng nó không có ở trong cái khuôn viên nhà mình, thì mình có thể dùng thêm một ít dầu xanh. Anh chị em mình cho vô chừng 5-6 giọt vô thôi. Với cái cách làm nước lau sàn tự nhiên mà không cần hóa chất như vậy, anh chị em mình lau nhà sẽ không có kiến và gián ở trong cái khuôn viên nhà mình, mà không gian trong gia đình thì rất là thơm tho. Cái chi phí cho cái nước lau sàn này dường như là không đáng kể, nó rất là ít luôn. Nếu mình muốn tái sử dụng, anh chị em mình sẽ lấy cái gói này ra, mình sẽ để bên ngoài ánh nắng. Khi nào mình lau nhà thì mình lại lấy cái nước mới mình cho vô mình làm tiếp. Mình có thể sử dụng thêm 1-2 lần nữa.
Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ công dụng của cây hương thảo cũng như cách chăm sóc đến đây cũng tạm kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.